Con người năm là giờ để con chân mới rửa chân gà chăm lợn xong rồi cũng chả có việc gì làm. Hay là mình đi tìm việc gì để làm kiếm thêm tiền nhỉ? Chứ ở nhà của chị rồi xong bây giờ chị bảo thuê mình nữa sao mà mình lấy tiền được. Mình phải đi làm kiếm tiền lo trang trải cuộc sống để giờ ra ngoài kia chắc là có người thuê làm việc. Đi xem bên kia thành phố. Nhà bên này họ làm cái gì nhỉ? Lúc nọ mình rớt ở đâu có cục bông giả đây. À đây rồi. Hay là mình mua cái này về đeo nhỉ? Nhìn nó cũng giống với mình. Là mình đặt mua cái này mới được về đeo. Làm gì ạ? Không có làm gì đâu. Đói à? Vâng, không đói. Thế anh nấu mì tôm, mì trứng cho em ăn nhé. Ba ăn mì tôm gì đấy? Ba miền hay Hảo Hảo? Đấy, anh lấy cho em 3 miệng đi. Anh nấu ba miền đấy trứng nhá. Vâng, anh nấu lên cho em thì đang rồi. Thế thì ở đây chờ anh một tí nhé. Vâng. Vợ mình hôm nay lạ chứ nhỉ? Như kiểu người mất hồn, vợ tắt giật mình. Có bầu suy nghĩ nhiều. Ảnh hưởng đến Bên kia họ đang làm gì? Đang xây công trường gì ấy. Hay mình vào họ đấy hỏi xem họ có tuyển người làm không? sang cái đội bên này. Được rồi.
kia dạo này không thể liên lạc được. Mình ra điện thoại xem liên lạc được không. Thằng đấy nó đi sụt ruột lắm rồi. Để lại lời nhắn sau tiếng Vẫn kết. phải vào Đằng chứ. sau quý khách vừa gọi hiện có Chị hỏi ai bị bắt cóc à? Em nghe tin rằng có hai thằng to to cao cao nó bắt cóc một đứa trẻ em bị công an bắt đi tù. Thế á? Vâng. Lâu chưa? Em không biết được. Nước sôi rồi. Ngày này tìm không việc gì làm, không có tiền mua thức ăn ngon, tạm có mì tôm. Mai lại đi tìm việc làm tiếp thôi. Mua mì tôm gì đấy, trở về đi. Hàng của anh ấy nhá. Cái này là có thêm cái có hai nó là 10.000 nhá. Được rồi. Thật đấy là hai cái thằng lòng nhờ đi làm việc đấy thì đắt thì lại xin là nó thật. quý khách vui lòng để lại lời nhắn. Đấy thứ ba. Liệu hai thằng kia bị bắt có khai ra mình không nhỉ? Tâm ơi, Tâm ơi, anh nấu mì tôm xong rồi, anh về giặt cho nhá. Kia bị bắt có khai ra mình không? Còn hai thằng kia không khai ra mình. Anh nấu xong rồi. Rồi anh, Em làm gì mà lẩm bẩm gì ấy? nó bảo gì đâu, em đang nghĩ là sau này con mình đẻ ra đặt tên là gì. Nhìn ví dụ như mất hồn này. Ăn đi. Nóng quá. Đây, ăn đi.
Để hôm nào mà anh đi tìm được việc làm và anh về anh kiếm một tiền anh về anh mua món để nấu cho em ăn thật ngon nào. Để bổ bổ sức khỏe. Ngon lắm. Ăn đi. Em vẫn còn bị nghén à? Ăn thôi em. Ừ, thế ăn xong anh đưa em đi khám nhé. Anh ăn thử nhá. Em ăn đi. Thì em ngồi ăn nhé. Không biết xem nào. Không được, không để anh ta đưa mình đi khám được. Anh ta mà biết mình không có con, anh ta đuổi mình ra khỏi nhà mất. Em ăn xong chưa? Em xong rồi. Em để anh ăn cất. Cất xong rồi em chuẩn bị ấy đi xong anh em đi khám nhé. Thôi anh ạ, để lần sau đi. Bây giờ cái này chúng em vẫn còn vé với trưởng đi khám chưa biết được giới tính đâu. Để bây giờ 3-4 tháng mình đi có thể. Mình cứ đi khám đi cho nó an toàn. Thôi để lần sau đi anh. Lại bây giờ đi siêu âm đã biết được trai hay gái đâu. Mình cứ siêu âm cho nó, ví dụ nó có bị làm sao mình còn biết đi. Không sao đâu anh. Anh ạ, không phải đi đâu, người em vẫn bình thường, vẫn ổn mà. Chờ mấy nữa 3-4 tháng đi khám cũng được. Chứ bây giờ đi khám chưa biết gì. Với lại cũng tốn tiền. Anh lo cho sức khỏe em thôi. Nếu mà thế thì để hôm nào mình đi nhá. Vâng, hôm nào đi sau thôi anh. Anh mang em đi trước. Thôi ngồi quá. Anh ta không nghi ngờ gì. Vã cả một hồi. Ngồi quá, trốn được lần này, không biết mấy lần sau có trốn được nữa không chứ. Ra lấy xẻng hót đây đây, hót cho vuông sạch sẽ đi là được. Đấy cái xẻng kia, xẻng kia. Đấy kéo làm kia. Dưới hót sạch sẽ đây. Thế đây cũng có 21 đây này. Cái này đây. Đúng rồi.
Đấy là rồi. Em ở nhà nhá, anh đi tìm xem có việc gì làm không để kiếm lấy kiếm ít tiền hôm nào đưa em đi siêu con nhé. Em phải đi tìm việc làm à? Ừ. Thế là em đi em ở nhà. Thế ở nhà nhé, anh đi đây. Vâng. Anh ơi, em hỏi tí, ở đây anh có cần người làm không? À không em ơi, ở đây việc đó một mình anh làm rồi. Thế em đi đâu rồi? Em đi tìm việc làm. Thế em thử lên trên mấy quán trên này xem nào. Em có cần không? Vâng, em cảm ơn anh nhé. Ừ. Em đi đấy. Nhiều người cũng bảo là
việc thế nào rồi chú? Công việc thì bình thường mà. Đúng em ơi. Lên cho các cháu đó coi như là vui tí chứ. Có gì ơi? Ôi, tới đây uống nước cùng mọi người. Để đây, để lao đấy. Làm sao? Đây ngồi uống nước kìa. Đấy. Uống nước cho mát. Từ buổi chiều nay trời cũng mát, làm việc cũng đỡ vất vả nhỉ chú nhỉ? Sao vậy? Lại sao vậy? Dạ, Coi nhà trời gãy mưa anh sẽ mưa về. bắt đầu kéo lên. Có đủ dai không giờ? Cho nếu mà cái đấy cho Sắt thì nó như nhau nhưng nhiều nó mát đi. đấy. Cái bạn 20, 22, 3 cái. Thì đấy đi làm ở công trường như này. anh nhân nhá, xong ra kia làm nhá. Cái đấy nó bị phản cảm đấy. Các bạn. Đây kè vẫn chưa được anh. Mình đục như này tầm bao giờ mới đổ được đáy được anh? Sáng mai. Sáng mai còn đổ điện như anh nhé. Sáng mai nhỉ. Vâng. Các cháu cố gắng làm cho đẹp vào nhá. Vâng. Đây nền móng cách nhất là thế này đấy. Làm cái này có vất vả đúng không? Cũng bình thường anh. Làm việc nhớ chú ý an toàn. Em vào nhé. Bác cho mấy hòn đá này vào kè quan trắc không bác? Đang làm cái vất vả nhỉ? Hôm vừa nhìn thấy cô thì chưa rồi mà thế nào anh? Đó, rồi đến công việc. Đúng rồi, đi lại đến rất là đấy. Đó, này sẽ đi làm đất. Đó là đây phải về trước. Mình cố gắng bảo bác mọi người làm tốt nhé.
nhá. Vâng. Ôi, tới đây chỉ có rồi. Mai cháu lại về đây làm được không? Được, sáng mai đấy nhá. Vâng. Rồi, thế rồi nhá. Thế bảo có việc gì làm không? Thế à? Thế hôm nào có việc alo nhá. Thế tắt máy đi, hôm nào có việc alo tao nhá. Tao đang bận tí nhá. Mặc cái áo giống vợ mình. Có màu áo giống thế nhỉ? Cô gì ơi? Ơi, tôi hỏi tí. Ai đấy? Sao lại cô? Anh, sao anh ở đấy? Tưởng cô trốn hẳn nhà này đi rồi. Ai trốn? Tôi không ở nhà đấy nữa thì tôi đi được không? Thế mấy hôm trước tôi bảo cô ở lại làm một tí thôi mà cô bỏ nhà đi luôn. Thì đấy thì sao? Tôi không ở được cái nhà đấy nữa. Thế Cả nhà anh bắt nạt tôi, ép buộc tôi làm việc đủ thứ, tôi không ở được nữa đấy. đâu người yêu cô đâu, sao lại đi lang thang ở đường? Người yêu tôi tại sao tôi phải nói với anh làm gì? Tôi tưởng cô đi theo người yêu cô giàu đẹp có xe hoa các kiểu chứ. Sao hôm nay ăn mặc gì bẩn thỉu thế? Anh không cần phải để ý làm gì. Rồi thế bây giờ đi theo tôi về nhà đi. Không, tôi không về cái nhà đấy. Đi. Giờ tôi ở nhà khác rồi, tôi không về nhà đấy nữa. Thế cô không về nhà đấy cô đi đâu? Tôi có nhà riêng của tôi. Tôi không muốn về cái ngôi nhà theo đau tôi khổ về đấy. nhà xong mình giải quyết đi. Không, tôi không về nhà đấy đâu. Anh muốn về anh tự về. Đâu? Tôi về nhà tôi để ở. Nhà cô ở đâu? Nó có một chị đã cho tôi ở nhờ nhà của chị ấy rồi. Giờ tôi không muốn về nhà đấy nữa đâu. Thôi được rồi. Đi theo tôi về nhà đi. Không, tôi không muốn về nhà đấy. Hôm nay mẹ đi tìm cô suốt đấy. Dạo này bà chả biết như nào mà người như kiểu mất hồn hay sao ấy. Thôi đi theo anh về đi. Không, tôi không về đâu. Để mấy hôm nữa tôi về thăm bà là được cái gì. Dù gì thì hôm nọ bà cũng đâu có quan tâm tôi. Thì bây giờ cô theo tôi về đi để cho mẹ đỡ lo. Anh cứ về bảo với mẹ đi là tôi vẫn sống tốt. Rồi mấy hôm nữa tôi rảnh rảnh thì tôi sẽ về thăm cả nhà, được chưa? Tại vì bà cũng bồng bột quá, bà muốn có cháu bé nên bà mới đối xử với em như thế thôi. Thôi đi theo anh về đi. Không, bây giờ tôi không về đâu, tôi có nhà riêng rồi. Thì em phải Thì nghĩ mấy cho hôm bà nữa một tí về. chứ mình lấy nhau hàng bao năm nay mà em không có đứa con nào cho bà bế thì em cũng phải suy nghĩ được cái hoàn cảnh của bà chứ. Anh vẫn đổ lỗi là do tôi à? Đến bây giờ anh vẫn không biết lỗi của mình à? Được, anh biết rồi, thôi đi theo anh về đi. Không, tôi không về đâu. Bây Đi. giờ tôi phải về nhà tôi rồi. Đi về để cho Nhà mẹ tôi yên còn tâm. rất là nhiều việc. Nhà em ở đâu? Thì cho anh đi theo về nhà em được không? Nhà tôi tít bên trong kia cơ.
thế? Tôi vừa chưa. Đi nhanh lên, nhà tôi còn nhiều việc lắm. Còn gà lợn tôi chưa chăn nữa kìa. Anh cũng vừa đi tìm việc làm, đi mấy vòng rồi mỏi hết chân tay rồi. Đi nhanh chân lên. Chưa đến à? Đây, đến đây, đi vào trong này này. Ở đây á? Nhà đâu? Nhà đây á? Vào nhà đi. Chị cho mượn nó to thế. Nhà cũ của chị đấy đấy. Thế chị không đến đây à? Không, chị ấy lâu lâu mới ở đây thôi. Chị ấy có nhà mới rồi. Đây chỉ là trang trại của chị ấy thôi. Sao nói chuyện khó nghe thế? Đây, uống nước đi. Cô vẫn ghét tôi à? Không, tôi chả ghét gì anh cả. Qua tôi không thích cũng được. Tôi đói lắm rồi. Cô xem có gì nó tôi ăn thôi. Nhà tôi chưa có gì đâu. Anh muốn ăn thì anh về nhà ăn đi. Anh uống nước xong rồi anh về đi. Thế ở đây chị không có gạo cho nấu à? Thế ở đây chị chăn nuôi cái gì? Chị em nuôi gà, nuôi vịt, nuôi lợn. Rồi trồng ngô, rau củ quả, cá nữa. Nhiều không? Có nhiều nên chị ấy và tôi ở đây xong chăm sóc của chị ấy luôn. Thế anh ra ngoài ngó xem nào. Đấy, ở ngoài kia đây. Đất để chị rộng thế nhỉ? Các nhà chị ấy rộng lắm nên tôi rảnh thì trồng cái gì cho chị ấy. Nào, cô ở đây không muốn về là đúng rồi. Ở đây thoải mái hơn, ở đấy gái nhiều. Đây có mấy quả thanh long này. Thế bổ cho xin miếng à? Đây, ăn đi. Phết. Đấy, ăn xong thì anh đi về đi. Ở đây lâu lát bố anh lại bắt đầu kêu bảo đi đây đi đó. Sáng nay tôi bảo vợ tôi đi tìm việc làm mà. Bù gì? À đúng rồi, bây giờ tôi đi rồi thì chúng ta chắc chắn là vợ anh rồi. Thế cô không ăn à? Không, tôi không muốn ăn. Thế tôi ăn hết đấy. Anh ăn thì ăn nhanh lên còn về. Sao cô cứ đuổi tôi về thế? Anh ở đây để làm cái gì? Thế anh ở đây một lúc không được à? Nghỉ ngơi một tí. Thôi cho nên anh về đi. Ở đây lại phiền đến tôi ra. Tôi Nhớ mệt lại quá. chuyện này chuyện kia xong là lại tìm tôi, mệt mỏi lắm rồi. Tôi mệt quá cho tôi đang nghỉ một tí. Tí nữa tôi về. Anh về đi, anh không phải nằm ở đây đâu. Thôi, Anh đi về đi. Anh đi về đi, ngủ ở đây nữa. tôi nằm lúc ấy tôi về. Mai mốt vợ anh lại về kiếm chuyện với tôi mệt mỏi lắm. Vợ
Không sao đâu. Thì tôi cũng bảo vợ tôi mà, tôi ở đâu chả được. Bây giờ tôi không muốn làm với anh nữa, tôi không muốn liên quan đến gì đến anh nữa luôn ấy. Anh ở nhà có vợ của anh rồi thì anh buông tha cho tôi đi, thật đấy. Lúc nào ra tòa ra, cô vẫn phải là vợ tôi, còn bây giờ chưa ra tòa cô vẫn là vợ tôi nhá. Còn chờ đi. Tôi làm nghỉ tí đã. Khi nào anh nộp giấy ra tòa thì nói tôi còn ra để làm. Tôi không muốn liên quan gì đến anh luôn đấy, mệt mỏi lắm rồi. Tôi không nộp giấy ra tòa đâu. Rồi cô nói ít thôi để tôi nằm một tí đã, tôi về. Thôi anh đi về đi. Đi về đi. Thôi để tôi nằm một tí đã. Rồi tôi nằm một tí nữa tôi Về đi. Thôi. Anh đi về nhà anh đi, cứ ở đây làm cái gì nhở? Cái nhà của cô cũng như nhà của tôi đâu. Đây không phải nhà của tôi đâu, nhà của chị kia đây. Giờ chị kia về mà thấy anh ở đây thì kiểu gì lát chị ấy cũng nói cho mà xem. Nhưng mà mình là vợ chồng không mà. Làm gì Không, sợ. vợ chồng thì anh về đi. Về. Đi về đi. Cho người ta làm một tí cũng được. Anh muốn làm anh về nhà anh làm đi. Gì mệt quá. Được rồi, tôi về đây. Anh mang về đi. Đây, đi cũng cho. Nhà có nhà không ở, cứ về đây để làm cái gì không biết nữa. Rồi, tôi biết nhà cô ấy đấy rồi. Mai kia tôi lại xuống. Ui, anh ấy về thật rồi à? Em chỉ giả vờ một tí. Xem thái độ của anh đối với em như thế nào thôi mà. Anh hết thương em thật rồi à? Em vẫn còn rất thương anh mà. Chỉ là bây giờ anh thay đổi nhiều quá. Anh đưa cả người phụ nữ khác về nhà nên em giận dỗi anh thôi. Em biết là mình không thể có con được cho anh, không đem lại hạnh phúc được cho anh. Nhưng nếu cô ấy đem lại hạnh phúc cho anh và cho anh những đứa con và khiến cho cả gia đình được hạnh phúc thì em sẽ luôn chúc phúc cho hai người. Và khi nào anh cần đến em, anh chỉ cần nói vẫn còn yêu em thì em sẽ quay lại với anh. Em vẫn còn yêu anh nhiều lắm. Nếu một ngày mà cô ấy không còn cần anh nữa thì anh hãy về đây với em. Em vẫn ngồi đây chờ anh. Em vẫn ở đây chờ anh.